Hết nước tự mở, nước đầy tự tắt. Phao cơ chống tràn đa năng thế hệ mới, khắc phục được các khuyết điểm của phao cơ truyền thống, giúp kiểm soát được các hoạt động cung cấp nước. Ưu điểm lắp đặt cho tất cả các loại bồn, bể nước, ứng dụng cấp nước tự động cho bể bơi, hồ chứa nước, tháp nước, bồn nước, máng nước gia súc gia cầm. Thiết kế có bộ lọc tích hợp, lọc sạch bụi bẩn và ngăn chặn rác. Lắp đặt dễ dàng, vệ sinh nhanh chóng, chịu được áp lực nước gấp 10 lần phao cơ thông thường. Chất liệu ABS cao cấp, chịu được nhiệt độ cao và chống ăn mòn tốt. Lắp đặt kín kẽ, không bị rò rỉ, cho thời gian sử dụng lên đến trên 10 năm mà không lo bị reset. Ứng dụng cho hệ thống uống nước tự động chăn nuôi gia súc, gia cầm và các loại bồn nước, tét nước, bồn cầu, máng nước, có thể cài được mực nước theo nhu cầu sử dụng. Lưu ý áp dụng cho máy bơm tăng áp tự ngắt, nước máy, nước chảy tự nhiên, không áp dụng cho bơm điện thủ công. Van có thể lắp đặt theo phương thẳng đứng hoặc nằm ngang, vô cùng tiện lợi. Nhận hàng, kiểm tra rồi mới thanh toán.